Will the Sangha with great virtue, out of compassion for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tạng thịnh, vì thứ pháp hội hợp nhất thiết chúng sanh, tin chiến diệu pháp luân nhau đạo ngã môn, như há liêu sanh thoát tư ly khổ đạt lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Đan Thô Su Che Do Ye A La Hờ Đi San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đa Tha Tô Già Đa Gia A La Ha Đê Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, profound, subtle, and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, wai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou chi, yan jie ru lai zhen shi yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good known advisors Amitabha. Kính thưa chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật菩萨师父上人各位比丘尼各位善知识阿弥陀佛。Thank you. Today is the August 14th, 2011 in Rosemead, California. We're lecturing on the Amitabha Sutra. We're on slide 388. This is the sutra that is sort of the Bible for rebirth to the Pureland, the people who espouse for rebirth to the Pureland. Cái kinh này là cái kinh mà chính của những cái người mà tu pháp môn tịnh độ hy vọng đắc được vãng sanh, kiếp đắc được vãng sanh. 这个经是往生的圣经。And there's a question about this, the fact, why is that, why are, if we have inferior causes and conditions, you don't get, obtain rebirth? 所以他这里有一个问题，就是说，是，如果是往生的因太微小的，那是比较得往生是比较难的。And the answer, what it means by the question is that what it means is that the
The sutra says, if you recite the Buddha's name 10 times, then you can certainly obtain rebirth through the Pureland. Kinh nói rằng nếu như mình có thể niệm Phật được 10 lần, thì mình có thể đốn đạt được cái vãng sanh. 这里的回答是说，如果你能够念这个10念这个佛的名号的话，在死的时候就可以往生净土。At the same time, the sutra also says, if you have fewer good roots and not good conditions, then it's very difficult to obtain rebirth. 他同时也说，如果你的这个好的这个善根比较少的话，是比较難。Hơn nữa, kinh còn nói phần sau một phần khác, kinh là nói rằng nếu như quý vị mà không đủ cái thiện nhân thì rất là khó, thiện nhân duyên thì rất mà khó đắc được vãng sanh, cái Tây phương cực lạc. Tại câu hỏi tại sao như vậy? And the answer is that the sutra says, if you can recite the Buddha's name 10 times, then you are guaranteed to obtain, with one mind unconfused, then it's you're guaranteed to obtain rebirth. Kinh nói rằng nếu như quý vị niệm được Phật 10 lần và một cái tâm nhất loạn, thì quý vị chắc chắn sẽ được vãng sanh. 经文上是说，你如果能够念佛名号10次的话，你是保证一定可以往生净土的。At any time, if you can recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused, then you obtain rebirth. 在任何时候，你如果能够一心不乱的念佛名号10次的话，你就可以往生净土。And it turns out that this is a fundamental requirement that gets diluted and gets misunderstood over time. 而这个观念呢，是在长久的时间下来，最後讓大家不太了解它真正的意思。Rồi trong cái quá khứ vừa rồi, mình thấy trong cái thời gian mấy ngàn năm vừa rồi có pháp môn tịnh độ này, thì mình chú ý rằng cái người ta tu pháp môn tịnh độ càng ngày ta hiểu lầm, ta quên cái phần là phải cần muốn vãng sanh, phải cần niệm Phật 10 lần nhất tâm bất loạn. Bây giờ cái vãng sanh, bây giờ họ tu chỉ là niệm Phật thôi là được vãng sanh, nó dễ dàng như vậy. And somehow become deluded. It says all you have to do is now recite the Buddha's name and obtain rebirth, because it's so difficult to be able to recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused. 所以说大家现在就认为说，只要念佛名号10次，你就可以往生净土。但是其实是没有这么简单的。Okay, so is it true that you can obtain rebirth without reciting the Buddha's name with one mind unconfused 10 times? 所以说，你只要能够一心不乱的念佛名号10次，你就可以往生吗？ Ta mình biết là có thể được vãng sanh nếu như mà niệm Phật mà không cần nhất tâm bất loạn được vãng sanh là không. The bottom line is that it takes a lot of blessings for us and good superior causes and conditions for us to be able to recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused. Sự thật là quý vị mà muốn niệm Phật mà nhất tâm bất loạn 10 lần thì phải cần rất nhiều cái phước, cần thiện nhân duyên mới được cái cảnh giới đó. 但事实上呢，它其实是需要我们有很上等的善根以及因缘才可以得到往生的。And that's what is meant by good causes and conditions. Cái đó là cái ý nghĩa của cái nhân duyên đó. It takes a lot of blessings, and you need to accrue your blessings. When you have enough blessings, you encounter the conditions, causes and conditions for you to be able to recite the Buddha's name 10 times with one mind unconfused. 所以它就是这里所谓的说好的善的因果。Tức có nghĩa là sao? Tức là có nghĩa là quý vị muốn vãng sanh á, là khi mà quý vị vãng sanh được thường là tại vì quý vị có đủ cái phước, đủ cái nhân duyên, đủ cái phước rồi để có thể được niệm Phật 10 lần nhất tâm bất loạn. Okay? And either you recite yourself or someone else can recite on your behalf. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là quý vị có thể tự
tự lực, mình có thể tự niệm được 10 lần, hoặc người khác có thể niệm 10 lần thay mặt quý vị niệm 10 lần. 你可以自己念呢，或者是由他人帮助你念。Tức có nghĩa là quý vị có thể so in either cases you need to have a lot of blessings. Superior causes and conditions can be translated as having a lot of blessings, rebirth blessings. 所以，这不管是怎么样，两种状况都代表着你必须要有非常非常上等的福才可以。Trên hai trường hợp nó đều có nghĩa rằng là mình phải cần có rất nhiều phước để mình mới có thể được vãng sanh. Okay? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes. Người khác niệm như mình thì cũng được. Tại vì muốn vãng sanh á, là phải có Phật tới đem về, chứ mình đâu có ai có làm sao mình bay từ đây mà qua bên Tây Phương Cực Lạc được, nó xa quá. Theo tôi thấy là vậy, nó xa quá nên sao mình bây giờ chuyện mình tháng sau mình đi Hawaii, mình phải mua vé máy bay mà Hawaii được, mình có cái khả năng mua được vé máy bay đi qua Hawaii. Giờ khả năng mình đâu, sức mình đâu, mình có thể có đủ phước, đủ cái tài năng để mà mua vé máy bay từ đây mà qua một cái Tây Phương Cực Lạc, nó xa đi, nó xa không thể tưởng được. Mình không có cái sức đó làm nổi, chỉ có Phật mới làm nổi thôi, mình làm không nổi. Thành ra thường muốn vãng sanh, phần lớn chúng ta muốn vãng sanh là phải có Phật tới giúp mình một tay, là đem mình về. Mà bây giờ cái vấn đề như vậy nè, quý vị chết lúc quý vị chết như vị chết ở đây gọi ta bà này, Phật đâu có biết quý vị chết ở đây đâu. Tại vì nếu như Phật biết Phật nói bây giờ con chết rồi, nhờ Phật tới cứu cho con thì Phật sẽ cứu, đúng không? Mình cầu thì Phật sẽ cứu, thầy Phật không từ chối quý vị đâu. Cái vấn đề là mình cầu Phật không có nghe được. Ok. Thành ra nếu như mà mình cầu, mình niệm Phật 10 lần mà với nhất tâm bất loạn, Phật nghe được, Phật tới ngay lập tức. Tại cái điều kiện Phật nói là mày phải đánh điện tín cho Như Lai nghe, Như Lai nghe được, Như Lai sẽ tới đón quý vị đi. Vấn đề mình đánh điện tín không có tới Ngài cũng được, nó trễ quá. Mình đánh điện tín không được thì người khác đánh điện tín tới, yêu cầu Phật tới cứu cũng được như thường. Ok. Phật đâu có cần phân biệt là ai với ai đâu. Ngài chỉ cần biết ai cần giúp Ngài sẽ tới giúp thôi. Let me explain to you my interpretation of this Pureland Dharma door here. The requirement of sutra says that you need to recite the Buddha's name 10 times. What's the meaning behind that? Because the Buddha, you hear in the Sala land, very far away from Western bliss Pure Land. If you die, or if you somehow tell the Buddha, please bring me to you when I die, and he's aware of it, then he will help you. Is it clear? 法师就说，这个念佛名号10字背后的意义，就是说，你们在这个娑婆世界呢，离西方极乐世界非常的远，所以说，等于意思就是说，你请这个佛呢，告诉佛说，请你把我带到西方极乐世界，当我死的时候。Because we ourselves do not have enough strength or are not capable of sending ourselves to the Pure Land. We don't have enough the resources to go to Hawaii next month, when the group of us, 30 of us, are going to Hawaii. We each have to buy an airfare. We need to buy an airplane ticket. Okay, we have the resources to do that. We do not individually have enough resources to get the airfare or get the airline to go from here to the Pure Land, which is very, very far away from where we are. 因为我们自己本身没有这样的能力可以到达那边。So the Buddha knows that. 所以佛知道。And therefore he says, if you really want to be reborn to my Pure Land, let me know.
And if I know that when you die, I will come and bring you back. 所以佛就说，如果你想要来到我的净土的话，你要告诉我。那当你走的时候呢，我就来带你来。So at any point in time, if you somehow manage to make him aware of the fact you want to be reborn in his Pureland, he will come and help you when you die to bring you back to his world. 所以你在任何时候呢，你只要能够让佛知道说你想要去西方极乐世界的话，那在你走的时候，他就会来带你过去。So you have two cases. Either you're able to inform him yourself. Có hai trường hợp. Okay. So by reciting the Buddha's name yourself 10 times in one mind unconfused, then he knows. Then he receives a message from you. You can reach him that way. 所以有两种情况，第一种就是一心不乱的念佛名号10次，那你就可以传递这个讯息。Okay, and now you on the list of the people that he's supposed to come and get you when you die. 所以他就知道说你是其中一个，当你走的时候，他会来带你的人。Or someone else does it on your behalf. 那第二種就是別人幫你做。Người ta đánh điện cho ngài A Di Đà Phật biết rằng có một người này tên nọ đã xin nhờ ngài giúp khi mà họ chết để được vãng sanh. Thì Phật cũng để cái người đó trong cái danh sách của những cái người mà Phật sẽ giúp khi mà họ qua đời. So the same similar fashion, you can ask someone else to recite on your behalf, and somehow the other people can manage to notify Amitabha Buddha that you do want to obtain rebirth upon death, then the Buddha will put you on the list of the people to be rescued when you die. 所以你请别人帮你去通知这个佛说，然后把你放到他的那个来带你的这个名单上面。Okay, does it make sense to you? Nghe có lý không? The universe has many worlds. How does the Buddha know which one who really wants to go to his land? Tại vì cái thế giới nó rộng dễ sợ lắm. Làm sao Phật biết ai là muốn tới với ngài bây giờ? Phải có người báo cho ngài biết. Someone has to tell him. Somehow he needs to know that you want to go for rebirth. He's not going to force you. Phật đâu có bắt chúng ta đi vãng sanh đâu. Mình phải báo cho ngài biết mình muốn. Okay? Muốn thì ngài mới giúp được. That's the trick about the Pureland. You need to somehow inform the Buddha that you really want to obtain rebirth. Then he'll come and help you. He will never refuse you. Ngài A Di Đà rất là từ bi. He's very compassionate. If he knows you really want to go to his Pureland, he will help you. 因为这个世界是有非常不同多的这个小世界，所以说你必须要让他知道，不然他就不晓得怎么知道要到哪里来带你。所以当你很诚心的念佛名号通知他的时候，他真的就会来帮助你。There, of course, you realize that a lot of people, the majority of the people do not believe that Amitabha Buddha exists. Quý vị biết phần lớn chắc người không tin là có A Di Đà Phật. Nor do they believe that he has a Pureland. Có người khác không tin rằng là có cái cõi tịnh độ. They prefer to go to the heavens. Phần lớn những cái người cái cõi này thích lên thiên đàng.这些 Let's face it, that's the way it is right now. 这些大多数的人呢都不相信这个净土的存在以及阿弥陀佛的存在。那他们是希望死后能够上天。It brings to mind the last week, Ken, when we went to the other temple to celebrate Ulaanbaatar festival. I talked to a older gentleman. He's 72. Tuần vừa rồi mình tới cái chùa kia mình tham dự cái lễ Vu Lan đó, thì tôi nói chuyện một cái ông cư sĩ đó, ông thương gia đó, 72 tuổi đó. He's retired now, but he used to be a businessman. And he proudly told me that his wife, love his life, passed away 2 years ago. 3 years ago. And he proudly said that she's reborn in the heavens. She's very proud of it.
法师说让我想到上个星期我见到一位72岁的老先生，那他之前是一个商人，那他很骄傲的跟法师说，他的老婆2年前去世了，那是升了天这样子。Rồi tôi mới nói chuyện một cái người cư sĩ đó, ông khoe, ông nói là vợ người con thương vợ con mới qua đời cách đây 2-3 năm vừa rồi á, thì bà qua đời rồi, mà thầy biết không, bà được sanh vào lên cõi trời rồi, quý không thể tưởng được. Cái đó là cái nguyện vọng người ta như this is what they aspire to do. Họ muốn sanh lên cõi trời. This man here, he donated like $100,000 to build a Buddha statue. Cái ông này nhà giàu lắm, ông cúng khoảng 100.000 đồng á, để mà mua thỉnh một cái bức tượng của Phật từ bên Việt Nam đem qua đây. Cái mục tiêu ông là ông muốn tạo phước để được sinh lên cõi trời. So he's so happy that he's able to generate enough blessings for his wife and himself to be born to the heavens. 所以法师说，这个人生前做了很多做好事，他曾经捐了10万块来盖这个佛像，所以他非常的骄傲，就是他有造了很多福来帮助他跟他的太太可以升天。Think about it. That's still pretty cheap. Quý vị nhưng mà nghĩ cho coi nó còn rẻ tiền lắm. Tại vì you know the Catholics, if you want to be reborn to be with God, you have to give them millions of dollars. And, you know, buy a new church or build a new wing to the church. That's you're supposed to donate money to build blessings for your rebirth to the heavens, and it costs millions of dollars to the rich people. For this guy, for his wife to be born in the heavens at $100,000 is pretty good deal. Think about it. 法师就说，其实是一个很好的这个，就是对他来说，其实没有花很多的钱这样子。Khi biết không, mấy người công giáo, mấy người mà có nhiều tiền, người ta muốn lên sinh trên cõi trời với thượng đế là họ phải bố thí, họ phải cúng cho nhà thờ, mua nhà thờ mới này là cũng triệu không à. Cái nhất nhà giàu cũng rất nhiều tiền. Còn cái cặp vợ chồng này mà cái bà vợ mà mới qua đời cách đây 3 năm mà sinh lên cõi trời được mà mới cúng còn 100.000 sinh lên cõi trời quá rẻ. Đối với tôi quá rẻ đi. What amazed me is he was so proud, he was so happy about the fact his wife was born to the heavens. Cái mà tôi ngạc nhiên nhất là cái người Phật tử này tới chùa là có cái thành tâm như vậy, mà khi mà biết được vợ mình sinh lên cõi trời mừng không thể tưởng được, rất là hãnh diện. And my point is that people do not necessarily understand the importance of rebirth to the Pureland. They're not seeking it. The majority of the people out there do not understand how wonderful the Pureland is compared to the heavens. They don't know, have no clues. If they're not looking for it, Amitabha Buddha cannot force it upon you. You have to ask for it. 法师说，重点就是大部分的人都不知道说，往生西方极乐世界的好处，所以他们都并没有想要求往生那边。Quý vị nghĩ cho coi, mấy cái người này họ phần lớn cái người thế gian này họ đâu có hiểu cái sự quan trọng, cái sự huyền diệu, tuyệt diệu của cái cõi tịnh độ. Nó tốt, nó sung sướng không thể tưởng được. Những người bên Công giáo hay là mấy tôn giáo khác, họ hy vọng của họ là mong muốn được sinh lên cõi trời. Đó là cái nguyện vọng, đại nguyện vọng của họ. Họ mong cầu chỉ chừng là thôi, là quá sung sướng rồi. Okay. Cái ông này đó, khi tôi nói tôi chúc có lời mừng cho bác, tôi đồng ý là vợ bác đã sinh lên cõi trời rồi, cái đó đúng. Giờ tôi khuyên bác chuyện này lên cõi trời chứ phải là tốt. Chuyện tốt hơn nữa là bác nên cầu mà vãng sinh thì nó còn tốt hơn nhiều nữa. So I congratulated him. I said, I concur. Your wife has been reborn to the heavens. Was reborn to the heavens. And it's a wonderful thing. And I congratulate you on her good fortune. However, you realize there's something much better called the Pureland. Far, far better to the Buddhist. You realize that? You know what he said?
Xong tôi mới hỏi ông bác có biết là có một cái cõi tên là cõi tịnh độ, nó còn quý hơn là cõi trời nữa. Không biết ông nói sao? Đây là người Phật tử chưa, đã từng đi chùa, đã đi biết bao nhiêu chùa cúng tùm lum la. This is a Buddhist who went to a lot of temples to make offerings, and he means it. He offered a lot of money to a lot of temples. His reaction to me was that when I informed him of the Pure Land, I said, "What is a Pure Land? This is a Buddhist." 那法师说他就回答他说：“恭喜你，你的太太是真的升到了天堂。但是呢，比起往生西方净土呢，西方净土是好太多了。”那法师说他的回答呢，他是一个佛教徒，但是他居然回答法师说：“净土是什么？” Tôi hỏi ông như vậy, cái ông hỏi ngược lại tôi, cũng nói: "Ủa, thưa thầy, cái tịnh độ là gì vậy thầy? Vãng sanh là gì vậy thầy?" Lên một cái người mà chuyên môn đi chùa mà cúng dường cho chùa, mà người rất là rộng lượng, rất là tử tế, cúng tiền rất là nhiều, mà không biết vãng sanh là cái gì, dễ sợ như vậy đó. Cho quý vị thấy đó, cái phước mà muốn vãng sanh là có nhiều phước lắm, mình phát ra cái tâm để vãng sanh. The point I'm trying to tell you to make is that for you to bring forth the desire to be reborn to the Pure Land requires so many blessings. 所以法师说，重点就是在于你们如果能够有这个心，想要我往生西方极乐世界，是有很多福报的。Ask Victoria, she doesn't want to be reborn to the Pure Land, right? Not enough blessings yet. When you have enough blessings, you will want to be reborn to the Pure Land. It's natural. Ta nói ví dụ cái cô trẻ xinh ngồi đây ngày hôm nay đó, tôi nói cô đâu có muốn vãng sinh vào cõi cực lạc đâu. Quý vị có đó chứng minh là chừng nào quý vị có đủ phước rồi quý vị mới muốn được, đâu có dễ vậy. 所以说你有足够的福报的话，你自然而然就想要往生西方极乐世界。So the difficulty is that you need to have the desire, you need to want to be reborn to the Pure Land. Nó khó vậy, không phải dễ, quý vị tưởng dễ đâu. Quý vị phải muốn có cái nguyện vọng muốn sanh cái đã, muốn vãng sanh cái đã. Nó không phải dễ có đâu. Not everyone can make that desire, can bring forth the desire to be reborn to the Pure Land. Not everyone. Đâu có ai làm được đâu. Đâu cũng phải ai cũng làm được đâu. 所以重点是你要能够想要，不是每个人都想要的。Ask a young man here, does he want to be reborn to the Pure Land? Of course not. Do you? Of course not. You have better things to do in your life than be going for rebirth to the Pure Land, right? That's what everyone's thinking. So that's a difficulty. Thành ra nó rõ ràng, nó khó lắm. Là mình thứ nhất mình phải muốn đi cái đã. And then number two, the second degree difficulty is that Amitabha has to be aware that you want to go to him. Cái chuyện thứ nhì, khó thứ nhì là cái còn khó hơn nữa là Phật A Di Đà phải biết rằng quý vị muốn tới. Quý vị muốn là một chuyện mà Phật không biết là ráng mà chịu. Nó khổ như vậy đó, đâu có dễ vậy. It's not easy. Even if you want to, and Amitabha Buddha does not know about your desire to be reborn, forget it. 所以说，先要有这个想要的想法呢，是第一个很困难的事情。再来第二个很困难的事情就是，当你想要的时候呢，阿弥陀佛需要知道说你想要去往生西方极乐世界。Yes, John. You want for rebirth now? Absolutely. My question is, how can I get Amitabha Buddha's email address to type them to him? I want to go there. Please. The only way is to recite his name. That's what that's the sutra says. 所以他的问题就是说 This is based on the sutras. Okay, the Buddha taught these sutras so that we know exactly what to do. I can't sit here and tell you that, hey, pay me $10 million, I guarantee you rebirth to the Pure Land. It doesn't work like that. There's no sutra that says you pay 10 million, 1 billion, 1 trillion, you obtain rebirth. No such a thing in any sutras. The sutra only says, recite my name 10 times. I'll come and bring you back. That's what it says. He doesn't say, he doesn't reveal his email either.
There's no email address, John. Sorry, that's a long answer to your question. No Gmail account. Ông này ông hỏi làm sao thầy có cái địa chỉ email của A Di Đà Phật để con gửi cho ngài biết. Tôi nói đâu có dễ dàng như vậy. Cái kinh Phật giảng ra để cho Phật nói một cách rõ ràng. Cái này là Phật có bằng chứng, tôi dẫn chứng từ Phật nói chứ không phải mình nói, nghe chưa? This comes from the Buddha, not from me. If it comes from me personally, do not believe it. Nếu mà tôi nói đừng có tin tôi. Because I'm no Buddha, tôi không phải là Phật. Okay? Phật A Di Đà nói đó, niệm hồng danh của tôi 10 lần á, một nhất tâm bất loạn, từ tôi cam đoan tôi rước về khi mà quý vị chết. Là Phật nói chứ không phải tôi nói. Okay? Phật có cái kinh nói chừng đó thôi à. This is the Buddha says, this is the sutra says, you have to recite my name. Okay, it doesn't say that you can give Master Yung Hua $10 million and you obtain rebirth, or $1 billion. Wow, maybe 1 billion. I changed my mind. I will write a new sutra. It doesn't say that you offer money, then you obtain rebirth. There's no such a thing. Okay, so all these practices has to be based on the sutras. It cannot be based on hearsay. Thành mình muốn vãng sanh á, phải tu theo cái đúng kinh điển đàng hoàng, nhưng phải ngồi tưởng tượng ra là vãng sanh được. And this is a difficulty with the Pureland Dharma door nowadays. People telling each other, just recite the Buddha's name and you obtain rebirth. Yes, it's true. It doesn't say when. The trick is to obtain rebirth and make sure the Buddha knows so that he comes and greets us when we die this lifetime. Okay? 所以法师说，这就是这个是经文上所叙述的。那我们现在所修行的就是照这个经文上所讲的。那Okay, any questions? Có ai thắc mắc gì khác không? All right. So it's not easy. You know, you need a lot of blessings. That's what meant by superior causes and conditions. Thượng nhân duyên đó, phải người có thượng căn, phải có nhiều cái phước lắm mới được, chứ không phải là dễ đâu. Yes. So if somebody is capable to do the 10 times nhất tâm bất loạn, Yes. then if you know that person, then you ask and that person does it for you, then Yes. He says, Buddha, please come and help this person. How else? How else can Amitabha know about the other person? You tell me. The other person cannot email him. Okay? Someone has to tell him. Someone has to inform the Buddha this such person wants to go to his Pureland. 所以他的问题是说，我们是要别人帮助你，只要有人可以念这个一心不乱念到10次的话，就可以通知到佛，对不对？ Any question? Quý vị thấy không? Đâu có cách gì khác đâu. Phật A Di Đà mà có điều kiện ngài nói là muốn đánh điện tín tới tôi á, phải là niệm 10 hồng danh của tôi, niệm cái tên của tôi 10 lần mới nhất tâm bất loạn mới tới tôi được. Mà bây giờ có người khác mà muốn đi mà niệm không được thì phải có một người đệ tam nhân niệm được để mà báo cho Phật biết là người đó muốn đi thôi, chứ có cách nào khác nữa đâu. I can't think of anything else. If you offer me $1 billion, I might come up with something else. Yes. so let's say an arhat, for example, can that arhat have the capability to do 10 times nhất tâm bất loạn, or Not necessarily. Not necessarily. Good question. Câu hỏi. Yes, go ahead. 所以他的问题是说，阿罗汉可不可以有这个能力，可以念佛名号10次一心不乱？ Câu hỏi này, câu hỏi rất là hay. Bởi mấy ông kỳ sư này phiền lắm. Hỏi mỗi lần mà hỏi là ông hỏi đủ thứ, ông lừa qua, ông đảo lại, ông vặn này, ông bóp cái kia, không có cách nào mà hỏi không biết hướng nào, hỏi từ phía nào mà tới hết. This is a problem when we have an engineer in the audience. He's gonna dissect it and slice in ways you never can imagine yourself. I don't recommend engineering field for many of you.
The Vietnamese question, was it Vietnamese or English? Vietnamese. Oh, Vietnamese. Okay. And the question is then it's a very smart question. Then can the Arhat recite the Buddha's name with 10 times one mind and confused? They translated that already? Okay, never mind. So I explained it in English or Vietnamese? He asked in English. You did it Vietnamese. Xin lỗi. Xin hỏi. I get confused. Câu hỏi rất là hay. Mấy ông kỳ sư ông hỏi ông tỏ mấy cái câu khó trả lời không à? Ông hỏi là nếu như vậy, thưa thầy, cái người A La Hán có khả năng mà niệm hồng danh của Phật 10 lần với nhất tâm bất loạn là không? Thì tôi trả lời là chưa chắc được. Not necessarily is my answer. 答案就是不一定。 Okay, some of them will be able to, some of them will not be able to. 有些可以，有些不一定可以。 Một số người A La Hán có thể niệm được nhất tâm bất loạn, có một số người sẽ không niệm được nhất tâm bất loạn. Yes. Okay, so how about Bodhisattva? 所以他下个问题是说，那菩萨呢？ One hard question per month. 法师说 Pass it on to Randy. 一个月只能问一个一个人只能问一个困难的问题，没有第二个可以一直问。hỏi tiếp là như vậy Bồ Tát có niệm được không? Tôi nói một tháng chỉ hỏi một câu khó một lần thôi. Một câu một tháng thôi, nhưng có thể hỏi nhiều. Ông đưa tờ giấy cho người bạn ngồi bên cạnh hỏi. It depends on which Bodhisattva. Bodhisattva has many levels. Người Bồ Tát cũng có nhiều cái trình độ đó. Many levels. So some Bodhisattvas can, some Bodhisattvas cannot. Bồ Tát cũng vậy, có người làm được, có người làm không được. Tại Bồ Tát trình độ nó rất là rộng. Hãy tận ý xem. 所以有些菩萨有很多不同的等级，所以有些可以，有些不行。 Yes, John. Okay, cut to the chase. The sequel to Hope's question. What's the middle level of Bodhisattva? 所以他就问说，那最基本的那个什么等级的菩萨才可以呢？ Yeah, just give me the answer, right? And stop beating around the bush. Yeah. $1 billion, but it's not dollars, euro dollars. Ông hỏi tiếp, ông nói như vậy thì cái trình độ mà thấp nhất mà có thể niệm được nhất tâm bất loạn là gì? Cái đồ khỉ. I don't know. You have to ask Amitabha Buddha. I don't know. Đâu có dễ vậy. I have a way to back out of it. So can a person know than a normal person? But if that person know how to do chant, for example, can that person do without being There are many factors. You cannot. Nothing is definite. This is a problem of Mahayana. Cái khổ của Đại thừa nó không có gì mà nhất định hết. Nó dễ sợ lắm. If you say one way and there's always exception. Tất cả những cái pháp trong Đại thừa đó, quý vị một định nghĩa một cái rồi, nó có một cái ngoại lệ ngay lập tức. Okay, so it's nothing definite. Nothing for sure.
Let's go back to the Arhat and Bodhisattva. Those examples for you. Nói cái gì? 所以法师说其实是没有一定的。他说对大乘佛教来说，你可以说一个答案，但是都是有例外的。Về trở về lại cái quan điểm của người A La Hán và người Bồ Tát. Một câu hỏi đó, hỏi làm sao cái người nào giúp mình được? Cái ông này là ông câu cá, ông qua ông câu thì ông móc được ai để mà giúp ông cho nó chắc. Tại ông nói là ông niệm Phật cũng được rồi. See, the meaning of those questions are that, okay, so I know I can't make it by myself. Okay, so I have to engineer something else. I have to engineer someone else to do it for me. So better show me. Can you tell me where I can go for that kind of assistance? Thành người ta nói cái thái độ cũng khôn ngoan lắm. Đó là bây giờ biết là con không đủ sức niệm Phật rồi. Thì bây giờ để con tìm cách mà kiếm một cách khác, mà kiếm cái chỗ nào người nào đó mà tới giúp mình được. Mà sao mình nhận người đó là sao? Nhận người mặt người ta ra sao? That's a pretty good question. Only problem, I don't know how to recognize these people myself. If I knew, you think I'd be telling you? Yeah. 所以法师说他们问这个问题背后意义的意思就是说，他们了解到自己没有办法帮助自己，所以他想要知道说到哪里去找这些可以帮助他的人。那法師的意思就是說，他也沒有辦法認識。他說：你覺得我如果知道的話，我會告訴你們嗎？Thành ra bỗng nhiên bây giờ đi lạc đề tài loạn sang ngộ, cứ hỏi một cái càng hỏi mình càng đi lạc càng xa. The more they ask questions, the further we are away from the lecture. Yes. On the level, so would you say this is our best chance is to make our vows ourselves, to go deep born into Pureland, and to get a rebirth plaque, and to get the blessings and the 49-day ceremony from a qualified advisor? I come to that. That's a good question. Let's hang on to that. Let me finish my chain of thought before I forget. Okay. But hang on to that. Okay. If I don't address it, bring it up again. You're curious about how others can obtain help. That's a valid question. That's a real good question. Cái vấn đề mình nói bàn ngày hôm nay là nếu như mình không đủ sức thì làm sao mình kiếm người ta giúp mình bây giờ. Okay. So we need to discuss the kind of people who can help you. Thành mình biết nhìn sơ những cái người nào có thể giúp mình được. Okay. And Ru Ching, I'm coming to you. Tần Ý Sàng. When I say that some arhats can, some arhats cannot. Khi mà tôi nói có một vài vị, một số người A-la-hán làm được, có một số người khác làm được. Let me tell you about the arhats who can. Okay. Để tôi chỉ cho quý vị những cái người A-la-hán mà có thể giúp quý vị được. Those are the arhats who are actually Mahayana arhats. They're not Hinayana arhats. Thường những cái người mà A-la-hán mà giúp quý vị được là họ đang tu cái pháp đại thừa, chứ không phải người họ tu pháp tiểu thừa. Tại sao như vậy? Tại họ đang tu cái pháp để giúp người khác thì họ mới có thể giúp quý vị được. Because these Mahayana arhats are practicing the Dharma to help others. Unless they practice the Dharma, they cannot help you. The Hinayana arhats are the one who only practice to help themselves. They will not be able to help you. Very unlikely. Yeah, they can in some cases, but very rare can they help you. So might as well say that you can't. Okay, but you cannot say never either. That's the whole point. Cái người mà tu mà bên A-la-hán mà đi trong con đường đại thừa mà đắc tới quả A-la-hán đó, mấy cái người đó có khả năng giúp chúng ta được, có thể có khả năng. Còn cái người mà tu tới đắc tới quả A-la-hán mà tu con đường theo con đường mà tiểu thừa thì thường họ giúp không được, ta không có đủ sức. You have to realize the people who practice Mahayana, who reach a stage, fourth stage arhatship, they're much broader venue. They're on a boulevard, on the freeway, many lane freeway. The Hinayana arhat, even though they reach a fourth stage, the same level, but they are much narrow range. They cannot be very useful. Okay, that's the idea behind it. Ta nói cho cái vị biết. Cái người mà mặc dầu cùng một tứ quả với nhau, tứ quả A-la-hán với nhau, nhưng cái người tứ quả đại thừa đó
cái đường họ đi nó rộng mênh mông, thành ra họ có thể giúp được nhiều người hơn. Còn cái người mà tứ quả mà theo như nguyên thủy tiểu thừa thì cái đường họ đi họ hẹp lắm, họ ít mà có khả năng mà có thể giúp được người khác. Okay, that's one. But you remember the fourth stage Arhat, công phu is very very high. Phải nhớ như vậy. Cái ngài mà tứ quả A-la-hán công phu rất là cao, không phải chơi đâu. Okay, and therefore when I said the bodhisattvas lower level, some can't, some can't. The lower level bodhisattvas, okay, cannot help because they don't have enough. They cannot send the telegram to Amitabha themselves. Cái người Bồ Tát á, mặc dù mang danh Bồ Tát, họ đang tu cái Bồ Tát đạo, nhưng cái trình độ họ chưa đủ cao, chưa đủ thâm sâu để mà có thể gửi đánh điện tín cho ngài A Di Đà tới ngài A Di Đà nghe được, vẫn chưa được như thường. Mặc dù đang tu Bồ Tát đạo, thành giúp không được. Cái người Bồ Tát mà có sức mà đánh điện tín á, từ đây mà về tới Tây phương Cực Lạc thì mới giúp quý vị được. 所以法师说，当他在说有一些阿罗汉可以，有些不行，是讲说，修行大乘佛教的阿罗汉可以，而小乘的不行。那因为修行大乘佛教阿罗汉是在修如何帮助别人，那所以他们的这个修成四果阿罗汉的时候，他们的功夫非常高。那而且就是说，四果阿罗汉的，当他们修证到四果阿罗汉的时候，他们功夫非常高，那会比一些比较菩萨们等级比较低的菩萨们的可以会比他们有能力可以做这个事情。Okay, Ruqing, what was your question? 老师，刚刚我是想问的那个问题，就可能是那个声闻啊、缘觉、必知佛什么这些可以吗？就可能是跟阿罗汉一样的，他们是小乘的。老师讲了他阿罗汉的问题呢，我知道了。那另一个问题啊，就是说一心不乱的时候，是不是明心见性？那它跟明心见性不是同义词吗？不是的，不是哈。比明心见性很低，还低。还低，还很低的。OK。比明心见性还低的时候，比开悟就更远了哈。对。Bạn này hỏi là cái niệm Phật nhất tâm bất loạn đó với lời kiến thánh miễn xin minh tính kiến chiên sinh kiến tính nó khác nhau chỗ nào? Tôi nói cái nhất tâm bất loạn này, cái niệm Phật nhất tâm bất loạn này với lại cái kiến tánh của mình nó thấp hơn xa lắm. Okay. Cái nhất tâm bất loạn nó dễ lắm, tương đối về cái kiến tánh nó khó không thể tưởng được. Thì chiên sinh thì sẽ很难得的. Cái kiến tánh nó khó không thể tưởng được. Thành ra cái niệm Phật mà nhất tâm bất loạn nó dễ hơn nhiều. This is why you better off, instead of trying to see your nature, to recite the Buddha's name one mind and confuse. Then you will see a Buddha nature for sure when you get to the Pureland. Thành ra cái mà dễ hơn chúng ta tu là chúng ta lo niệm Phật được nhất tâm bất loạn, tìm cách vãng sanh. Mình qua bên kia thì mình chắc chắn mình sẽ kiến tánh. Thành ra cái kiến tánh, cái nhất tâm bất loạn 10 cái niệm Phật mà tới được nhất tâm bất loạn là một cách kiến tánh mà nó trong tương lai. Nó dễ hơn nhiều. Much easier to go for the one mind and confused recitation, samadhi, and once you obtain rebirth of the Pureland, you're guaranteed to be able to see your Buddha nature there.
So what can you do? What can you do? The question is what can you do to optimize to obtain rebirth? Bây giờ ngày hôm nay là ngày mình báo hiếu. Thì mình báo hiếu bằng cách nào? Hồi sáng có người nói báo hiếu bằng cách là mình tạo phước cho cha mẹ và mình thành người tốt. Okay. If you feel that if you really want to obtain rebirth of the Pureland, nhớ cái gì mà thiệt sự mà muốn được vãng sanh đó. Okay? Then there's one thing that's under your control. Quý vị có thể làm được một chuyện mà cái này là cái giữ được cái tự chủ của quý vị. The sutra says, Kinh Vô Lượng Thọ nói. Okay, I'm quoting another sutra. The Infinite Life Sutra says, okay, those of you who aspire for rebirth of the Pureland. Kinh Vô Lượng Thọ nói, những cái người mà muốn vãng sanh vào cái cõi Tây Phương Cực Lạc đó, thì phải tu 3 cái loại phước. Phải không bác Hòa? Ông thuộc lầu cái này, ông nhớ cái này kỹ lắm. The Infinite Life Sutra says, if you want to obtain rebirth through Pureland, this is where it is, right here. Routine, silly. If you want to obtain rebirth through Pureland, Infinite Life Sutra. Okay, again, I'm quoting sutras. I'm not. This doesn't come from me. Okay. Đại kinh nói rằng hỏi không phải tôi chế ra. Đại kinh Vô Lượng Thọ nói rằng quý vị muốn vãng sanh phải tạo phước. Phước có nghĩa là cái nhân duyên đó, cái thường nhân duyên của mình đó. Hồi nãy mình giảng đó. A while ago we explained that superior causes and conditions really translate into blessings, right? That's what it means. So if you want to be reborn, you have to create a lot of blessings. Phải tạo rất nhiều phước. How do you go about it? Tạo phước bằng cách nào? You are filial to your parents. Okay? You serve and venerate your teachers and your elders. Thứ nhì là quý vị phải báo hiếu. Thứ nhất là báo hiếu cha mẹ. Thứ nhì là phải phụng sự cho sư trưởng, cho thầy với là người trưởng lão của mình. You also have to practice the mind of kindness and not killing. Quý vị phải nên tu cái pháp từ tâm mà không có sát sanh. Okay? You should also practice the 10 good deeds. Quý vị phải tu thập thiện. Okay? Đó là mới đầu thôi. That's the first group. Okay? Second group says, it's how difficult it is. And I'm pointing out to you. Nó không dễ như quý vị tưởng đâu. Muốn vãng sanh không phải là dễ như quý vị tưởng đâu. Phải tạo đủ những loại phước hết đó. Cái phước đầu tiên là bốn cái nhóm này thấy mình làm không nổi rồi. You see the first group it says filial to your parents. I fail. Nổi cái chuyện báo hiếu cha mẹ tôi thua ngay lập tức. Rồi phải phụng sự cho sư trưởng. I fail. Rồi thứ nhì là phụng sự sư trưởng, tôi cũng rớt nữa. Kind mind not killing. I fail. Từ tâm không có sát sanh, tôi cũng I kill my entire life. Okay? I'm not a kind person. All my disciples know that. Thập thiện, con tí xíu thập thiện trong. So anyway, so 1 out of 4, not too good. Okay, second group nhóm thứ nhì, phản bác Hòa. Nãy giờ có trật chỗ nào chưa? Ông này không thuộc lòng với cái chuyện này, ông nghiên cứu kỹ lắm, ông này nghiên cứu mình rồi. Second group says you have to take refuge with the triple jewel. Thứ nhì là phải quy tam bảo. Okay. You have to receive the precepts. Xong phải thọ giới. Okay. And then
you will not violate the precept. Thọ giới rồi phải giữ cái giới, không phải thọ giới là sao không được. Ước là thọ giới, tôi thọ rồi. Thọ là dễ, giữ mới là khó. It's very difficult. It's easy to take refuge. It's easy to receive the precepts, but keeping the precepts is the toughest one. Okay, right, Carol? There you go. Number three, you bring forth the Bodhi mind. Thứ ba, cái loại phước này, cái người tạo phước là bằng phát Bồ Đề tâm. Okay, you deeply believe in cause and effect. Thiệt sự mà tin vào cái luật nhân quả. Okay. Okay, you're supposed to read and recite the Mahayana Sutras. Thứ ba là quý vị phải tụng niệm kinh Đại thừa. When was the last time you recited a sutra here? I failed. Okay, and you encourage others to practice. Rồi khuyên người khác tu. Okay. These are the three groups of things, of behaviors you're supposed to have. That's called pure karmas. Ba cái nhóm hành động này á, là gọi là tình hạnh, tình nghiệp. Có tình nghiệp như vậy mới có tạo phước để mà vãng sanh được. Nó khó như vậy đó. That's how difficult it is. 法师说，刚刚讲的那三者就是那三世，就是所谓的敬业，是非常困难的。Any questions? Ai thắc mắc gì không? I told you, it's not that easy. Tôi nói cái gì nói lui nó tới hoài. Muốn vãng sanh nó khó không thể tưởng được. Đừng nghe người ta nói là cái niệm Phật là vãng sanh. Tôi không tin mấy chuyện. I don't believe those things myself personally. Lúc tôi bắt đầu tu, tôi không tin mấy cái chuyện đó. I didn't believe it myself. I said it's too easy. He said the Buddha's name of 10 rebirth. Just like that. Nó khó, kinh nó nói khó như vậy. This is how difficult the sutra says. Okay? Yes. Như thầy, cái báo hiếu á, mình có thể là sám hối dùng cho cha mẹ mình. Đó là báo hiếu. Mình xóa cái nghiệp cho cha mẹ mình. Says, if you feel it to your parents, can you repent on their behalf? He says, absolutely. You repent on their behalf to help them erase the karmas. That's filial piety. Okay? 他的问题是说，孝顺父母，你可不可以代替他们忏悔？法师说可以，这样就会帮他们消他们的业障。这是孝顺的一种。Okay, and you have to realize, because people are misguided about rebirth, the Pureland Dharma door. That's why they cannot obtain rebirth. Vì cái người phàm phu người ta hiểu lầm vào cái pháp tịnh độ mới không được vãng sanh. Cứ luân hồi vẫn còn tới đây nghe pháp như thế. They still come to the temple, listen to the Dharma lecture, right? What do you think you're doing here? You failed. Quý vị you failed miserably yourself. Quý vị đã thất bại. Cứ ê chề mà cứ mỗi tuần cứ vác mặt tới chùa hoài vẫn không được vãng sanh như thường. This is my proof. Ngày hôm nay quý vị vẫn còn ở đây mà. Thất bại nặng nề mà không biết. Cứ tưởng là dễ. Làm đường cái rồi. Thank you. Okay, you got it? The proof is right here. You are the proof. It's how difficult it is. Okay, so what can you do? Okay. The idea here is the first and foremost is you need to really want to obtain rebirth. You really have to want it badly. Thứ nhất, điều kiện thứ nhất là quý vị phải cần làm là thiệt sự muốn vãng sanh, càng sớm càng tốt. The sooner the better. That's the difference. Okay? Enough of this nonsense. Don't come to my temple anymore if you have a choice. Nếu mà quý vị có sự lựa chọn, đừng bao giờ vác cái mặt tới chùa này nữa hết á.
Kiếp sau đúng mấy nói là tôi nguyện lần sau không thèm tới chùa của thầy nữa, tôi đi vãng sanh thì không nhất định tôi không tới chùa thầy. Tôi có nhiều chuyện quan trọng, tới chùa thầy làm cái gì? Why would you want to come to my temple anymore? You're wasting your time. Go to the Amitabha Buddha, let him teach you. I can't teach you the way he teaches you. Chẳng thà cái vị qua bên Tây Phương Cực Lạc á, ngài A Di Đà dạy cái vị tới tôi dạy cái vị đúng sao mà bằng A Di Đà dạy cái vị đó? You're wasting time here. Phí thì giờ của cuộc đời mình. Okay? I'm sincere about it. You really have to decide. I want to obtain rebirth as soon as possible. Enough of this nonsense. Okay? Mình phải quyết định, mình nói là nhất định tôi phải đi càng sớm càng tốt, tôi không muốn tới nữa, tôi không muốn đi chỗ nào khác nữa hết đó. Okay? We agree on that. That's what I want. Right? That's number one. And number two, then you invest and you create as many blessings as possible. Cái thứ nhì là quý vị phải tìm hết đủ mọi cách để mà tạo phước, để mà vãng sanh. 所以法师说，第一点呢，就是你要非常非常想要去西方极乐世界，就是立即当下就要去。那第二点就是非常勤力的造福。You have to explain the part in Chinese. Make sure the Chinese understand it. You're wasting time coming to my temple. 所以现在来这边听经都是在浪费时间，你要马上就要去，不需要再来这边听经。That's right. Don't ever come to my temple. Don't ever again. Kiếp sau đừng có bao giờ tới cái chùa tôi hết. Next time, do not ever come to my temple. And so you. If you really want to go as quickly as possible, then it makes sense for you to have to try to create as many blessings as possible. What are you waiting for? Right? Nếu thực sự quý vị muốn đi càng sớm càng tốt, thì phải càng hiểu sự quan trọng. Mình phải cần tạo phước càng nhiều càng tốt. Mình có phước càng nhiều thì mình đi càng sớm. The more blessings you have, the quicker you go. Because let me tell you, tại vì sự thật là như vậy nè. Okay? You're so miserable right now. You don't realize how unhappy you are. Sự thật bây giờ quý vị đang khổ vậy, sao mà không biết mình khổ luôn nữa. Đúng không? Cứ tưởng mình hay, cứ tưởng mình cứ sáng như ôi sao ngày nay tôi hạnh phúc dễ sợ. Buổi sáng dậy cái ôi ngày nay trời đẹp quá. Mình ra mình hít, mình ngắm hoa, mình nghe chim hót. You say I'm going to wake up today, have a cup of coffee, have a Starbucks cup of coffee and go to work. I'll be so happy. It's going to be a good day. Give me a break. Wake up. You're miserable. Tell yourself, I'm miserable. I'm unhappy. You even realize how unhappy you are? Huh? Quý vị mà có đủ phước á, ngày kia quý vị thức dậy nói, ngày nay tôi sao mà tôi thất bất hạnh quá. That's a sign you have enough blessings. Cứ tự mình hay. You think you're so hot. Cứ ngửi mình hay hoài. That woman back there, she says, today I will get up and take care of my beloved dog. That's the meaning of my life. Cái bà ở sau đó, bà thức dậy bà nói sáng nay á, cuộc đời ngày này rất là tốt đẹp. Tôi sẽ bỏ thời giờ ngày hôm nay để lo cho con chó yêu thương của tôi. Please explain that to me. Nó có ý nghĩa trong cuộc đời. You call that happiness? Hey young man, you call that happiness? Taking care of your dog? Meaning of life? Yes, right. Okay, now go ahead. Huh? Means the dogs have blessings. But it doesn't help your rebirth. How does it help your rebirth? How does it help your suffering, your unhappiness? And the woman is so attached to her dog, he says she can't even come to the temple without sitting here and worrying about her dog. Rồi tới cái chùa này, ngồi ở chùa nghe pháp, một tay nghe pháp, cái bên kia thì đang lo con chó mình, bây giờ nó khổ rồi, nó sướng ở nhà. Just give me a break. Khổ như vậy mà không biết, mà cứ nghĩ mình hay. Every time she sees me, Master, I'm so happy. Gặp tôi là nghĩ mình sung sướng. Okay, so
So you need to create blessing. Mình phải tạo rất nhiều phước. Please understand that. If you one day, my proof to you is that you do not have enough blessings besides the fact that you still think you're so hot, your life is so wonderful. No, it isn't. That's why I became a left home person. It's a little commercial. Vì thấy không? Khi mình có đủ phước một cái đâu có nghĩ là mình sướng đâu. Mình thấy mình khổ ngay lập tức. Cái người mà thấy mình có phước thấy mình là khổ, không muốn khổ như vậy. You don't want to suffer like this anymore. You want to go for rebirth as soon as possible. Enough of this garbage. Enough of this nonsense. My proof to you is that you still don't have enough blessings yet. Continue to create more blessings. Please take it seriously. Quý vị ngày hôm nay mà quý vị nghe quý vị cười, tôi bất cười mấy những cái bà mà thích mê con chó đó, phải biết rằng mình chưa thấy mình khổ tại mình chưa đủ phước. Phải lo tạo phước mà vãng sanh, không chừng chơi đâu. I'm serious about this. If you don't see the light yet, you still see your life as so wonderful, you don't have enough blessings yet. It's a danger signal. Cái đó là cái nguy hiểm của mình. You're gonna fall in a revolving wheel again. Nếu quý vị không đủ phước, quý vị sẽ tiếp tục luân hồi, nó vẫn tiếp tục khổ như thường, không thoát được. Yes. 所以法师就是说，你们如果每天都起床就非常的开心，觉得自己的生活很快乐的话，表示说你的福报还不够大，因为你们还是会执着于你们现在的快乐，还并不了解往生的重要性，这样子。Any questions so far? Có ai thắc mắc gì tới phần này không? Okay, so coming back, yeah. Đới nghiệp vãng sanh là chuyện khác nữa, là cái người mà người ta đủ phước rồi đó, thì người ta có hiện đới nghiệp vãng sanh được. Có nghĩa là họ không cần phải giác ngộ, họ không cần phải có trình độ tu gì hết, chỉ cần có đủ phước mà đi được thôi. So the question she asked is, so the two cases, do you obtain rebirth by reciting the Buddha's name 10 times or mind confused, or you create blessings so that you have enough blessings to obtain rebirth? What are this thing about carry your dharma, 大业往生? Is what is it? And the answer is, it only means that the people may not cultivate at all, and when they die, they receive help and they can obtain rebirth. Okay, you bring your old karmas along to rebirth, meaning these people are no cultivators. Cái người mà đới nghiệp vãng sanh, khi mà nói đới nghiệp vãng sanh, mấy người này họ không tu, cái nghĩa là vậy đó. Okay. So it's reserved for the people who have the blessings, who refuse to cultivate. And the only way out for them is that they carry their offenses them to the Pure Land, because they refuse to cultivate. Tôi trả lời nhiều khi nó hơi sốc tai một tí, tại vì cái khi mà tôi nói đới nghiệp vãng sanh, đối với tôi những cái người này họ không có chịu tu. Thành cuối cùng Phật phải cứu họ bằng cách là phải cho họ cái cơ hội để mà đới nghiệp vãng sanh thôi. Cái người chuyên môn đi tạo nghiệp đó, xong rồi bây giờ thì thay vì để cho họ đọa, mình gửi họ đi Tây phương Cực Lạc, thì họ đem cái ác nghiệp của họ đi Tây phương Cực Lạc, thay vì họ khổ với dưới địa ngục, gọi là đới nghiệp vãng sanh. Okay? Những hạng người đó cũng giúp được như thường. How do you become that kind of person to that you're saved? Yeah. 所以我先讲他，我先讲他问那个带业往生呢，就是法师的解释说，带业往生意思就是说，有一种人他们就是有足够的福报可以往生，但是他们不修行，所以他们最后的时候就可以带业往生。那二个的问题就是说，那要怎么样才可以变成这样子的人？
It's a good question. That's why I tolerate it. Even though cái câu hỏi rất là hay. Thành ra mặc dù tôi là khó chịu lắm, nhưng mà tôi chấp nhận cái chuyện này. It's a good question for this reason. Cái câu hỏi rất là hay vì tại ý nghĩa là như vậy nè. What was it mean? I just forgot already what I wanted to say. Mới nghĩ mà quên ngay lập tức. Yes, 3. Yeah, 3. I'm still upset about number 3. Làm sao mình lọt vào cái loài người mà sẽ được giúp đỡ? Okay. Here's how you belong to that group. Làm sao mình lọt vào cái nhóm đó bây giờ? Cái nhóm đó là cái nhóm mà nó có phước, nó mới được giúp. These are the people who have the blessings. They have the blessings, therefore they cannot fall. Họ có phước, họ không thể nào đọa được. Họ có đủ phước, họ đọa không được. Nghe rõ không? Quý vị mình có vốn rồi mà sao quý vị khổ được? Mình giàu rồi, mình đâu có khổ được. When you blessed, you cannot suffer. So these people have the blessings of rebirth. Cái nhóm mà đới nghiệp vãng sanh là họ có phước để mà vãng sanh, họ đủ phước mà vãng sanh. Okay? How do you get these blessings? Sao họ cái phước loại này? Họ đâu có tu đâu. They don't cultivate. Right? That's the group we're talking about. They refuse to cultivate. Cái nhóm này cái nhóm nhất định không chịu tu. Mà không phải. Not only do they refuse to cultivate, they love to create offense. Đã không tu rồi mà còn thích tạo nghiệp nữa. Chứ không thích đi làm bậy. Right? And yet they have the blessings. Mà như vậy họ cũng có đủ phước như thường. 按法师就说这样的这种人呢，他们是非常非常有福报，他们的福报大到就是他们没有办法堕，那他们不愿意修行，但是呢，而且很喜欢造业，但是他们就是不会堕。他们是怎样有这样的福呢？ Okay, so far so good. So how do they have these blessings? Sao có cái phước này bây giờ? Because they don't plan blessings. Làm sao có phước? Mà họ không có trồng phước, sao có phước được? Two cases. Có 2 trường hợp thôi. The obvious one is that the prior lifetimes they have the blessings already. 所以2种情况，第一种就是他们前世已经有这样子的福了。Cái trường hợp thứ nhất á, là họ có sẵn phước từ kiếp trước rồi. Okay? Tu sẵn, có sẵn phước rồi. Okay? Thành bây giờ most likely these people have the blessings already. Now they're here to repay the debts and so on, and they're safe. Okay? Họ có đủ phước rồi, họ đọa không được. Okay? So far so good. The second group. Yeah, that's right. Don't you get it? Well, you have to learn Vietnamese. Go ahead and try. The first one is... The first one 就是说，第一种就是他们前世已经有这样子的福了。And the second case is that someone gives the blessings to them. 第二种就是别人帮他们造福。Cái trường hợp thứ nhì là cái người khác cho phước cho họ. Bây giờ quý vị có tiền thì quý vị đưa tiền người ta biên sách cho người ta thôi, người ta có cái tiền thôi, cái dễ dàng, đâu có gì khó khăn đâu. It's that easy. You have the blessings, you just give it to them. And this is why you cultivate blessings, rebirth blessings. You can give them away. Thành quý vị tu mà cái phước vãng sanh, quý vị có quyền bố thí cho người khác. Yeah, Ước says, 所以法师说，这就是为什么 I love my wife, but ông nói suy nghĩ, tôi nghe nói là mình có thể cho phước, thì ông lắc đầu nói, tôi thương vợ tôi dễ sợ, tôi mê vợ tôi dễ sợ, nhưng không đủ mê để mà tôi đọa để cho bà vãng sanh chứ. 所以法师，这就是为什么我们要修福，因为当你修福的时候，你也可以给别人。
Okay? Any question? Ai nói mắc gì không? Yes. But in order to have somebody to give you the blessings, don't you have to have blessings so that somebody will give it to you? Because if we give blessings away, we can give it to anybody. But how can we give it to that person unless that person had blessings? So that we Good question. Good question. Bây giờ hỏi làm sao người ta bỗng nhiên người ta cho mình được? Đâu có dễ dàng vậy. Because in two cases, có hai trường hợp, they hold the two cases as well. Làm sao người ta cho mình? Thứ nhất á, the first case is that they owe you. Trường hợp thứ nhất á, họ nợ mình. For example, you make money, you bust your butt to working money, creating offense to make a lot of money, and you send your wife to the temple. The wife says, okay, I create reverse blessings for you. That's how it happens. Chẳng như mình đi làm việc khổ sở, mình làm ra tiền, xong mình gửi vợ mình tới chùa, cho phép mình tới chùa để mà tu pháp môn tịnh độ, vợ mình tạo cái phước cho mình. They give it to you. Right? Or the husband. It could be worth the husband as well. All right. What's the other case? Trường hợp thứ nhì là sao? Yes? You just feel like giving it to them. Yeah. You do it all the time. You just feel like it's somebody else. Because you have a bodhisattva's heart. When you feel that, unlike Ước who says, I take care of myself first, I don't care about you. If that kind of mindset is Hinayana mindset. This is part of creating blessings. The number 3 I'm getting to. It's a good question because it brings me to point number 3. Step number 3. Cái này nó có liên quan với nhau hết đó. Là mình, cái trường hợp thứ nhì là bỗng nhiên mình cái tâm mình phát tâm Bồ Tát, người ta cần mình cho người ta thôi, mình không cần biết, mình có mình cho thôi. You give with, if you have it, you're willing to give it away. You have that kind of mindset. Cái tâm mình như vậy đó, mình có, người ta cần mình cho người ta thôi, mình không cần biết. Okay, it's the same mindset that says, I'm hungry right now, but I think you need more than me. Here, take it. Okay, giống như cái tâm người thường mình có cái gì đấy, mình đang đói bụng, đói dễ sợ lắm. Mình thấy người ta nghèo ốm, khổ sở dễ sợ, thì mình nhường người ta ăn. Okay, tâm như vậy đó. When you do that, your blessings are multiplied. Cái khi mà quý vị làm được cái tâm quý vị được như vậy, cái phước vãng sanh quý vị còn nhiều hơn nữa. Hay không? Vì có một cái phương pháp khác để mà tạo thêm phước cho mình, vãng sanh. Là cái thứ ba. That's the third thing you need to do. I simplify it for you. If you go through the list of the 3 groups of things, you fail. Quý vị thấy không? Cái kinh mà nói theo, cái làm theo kinh mà làm theo ba cái nhóm đó, 3 cái nhóm rồi báo hiếu rồi sư trưởng rồi nọ là thấy là mình làm không được rồi đó. Thập thiện nữa làm được rồi. Tôi thích tập ác tôi làm được, còn thập thiện tôi làm không được. Thầy cũng vậy thôi. Ok, mấy cái chuyện mình đọc kinh á, mình thấy nó khó quá, mình nản chí. Ok, mình phải có cái pháp gì mà cho quý vị thấy mà có một cái đường hướng mà nó giúp mình đi cái hướng đó, thì cái cơ hội vãng sanh mình nó cao hơn. Ok, thì trong hướng đó nó bao gồm luôn 3 cái nhóm đó luôn nè. Quý vị, cái đường thứ 3, cái này tôi nói cho quý vị nghe này, cái thứ 3 này nó bao hết tất cả 3 cái nhóm đó luôn, mà tôi đã chỉ gom là một thôi, mà nó dễ làm hơn, là mình giúp người khác vãng sanh. Quý vị phải giúp người khác vãng sanh thì mình sẽ được giúp. Okay? Đừng có lo ước, đừng có lo mình vãng sanh. Bây giờ mình biết rằng mà mình muốn vãng sanh, mình biết rằng sự quan trọng phải cần tạo phước mới vãng sanh được. Mình biết cái phước có quan trọng chừng nào rồi thì mình cái pháp bước thứ 3 là mình xả cái phước mình luôn, mà nói bây giờ tôi giúp người khác với cái phước của tôi để vãng sanh, thì mình sẽ được vãng sanh. Take a picture. Let me explain to you. The third step is very important. The third step, if I enumerate the list of these 3 things, 3 groups of things you need to do to create blessings,
It's too complicated and it's too difficult to do. Because you look at the list, you see it's just too difficult. You can't do it, and you lose heart. You become discouraged because it's not feasible. So I summarize the three groups into one thing that you do. Okay? Again, the first two steps. Number one, you really want to be reborn this lifetime. You're not going to wait. Okay? Number two, you create blessings for rebirth. Every which way you turn, create blessings. Do not wait. Nhớ cái chuyện thứ nhì là thứ nhất quý vị là nhất định muốn vãng sanh càng sớm càng tốt, kiếp này càng tốt. Thứ nhì, biết vãng sanh quan trọng như vậy, phải tạo phước mà vãng sanh càng nhiều càng tốt. Cứ xoay lưng một chút được là cứ tạo thôi. Đừng có nói là tôi đủ rồi. Okay? Cái người mà đủ là người chưa đủ. If you think you have enough blessings, you know you're not there yet. It's very clear. Like Ước says, I think I have enough. No, you haven't. 所以，法师说他刚刚讲了那三种呢，因为太难了，这你要变成那三种人，那把它简单化，告诉你们。第一个就是说你要积极种福，是不是 ？You want the rebirth right away. 你要想要立即就往生西方极乐世界。Preferably this lifetime. 就是现在。No more revolution in the wheel. Okay? And number two, you understand the importance. To obtain rebirth, you need a lot of blessings. So you have to plant blessings non-stop. 而第二点 Your mindset should be to create rebirth blessings, as many as possible. Don't stop. Don't ever think you have enough. Okay? That's a mindset. 而第二点呢，就是说你不要觉得说你已经有足够的福报了，你要想办法造无尽的福。And number three is very important. Number three is a summary of all these three groups of blessings creation. That is, you have to help others obtain rebirth. 第三呢，就是你必须要帮助别人往生。Don't look at her. She does not understand Chinese. Because this is Mahayana's mindset. You help others obtain rebirth, so that when it's your time to receive that, you need to help to obtain rebirth, you will receive help naturally. Thành ra cái tâm mình tu, pháp mình tu như vậy, mình giúp người khác đắc vãng sanh cái đã. Rồi tới khi mình mà cần á, mình sẽ được giúp, mình không cần lo cái chuyện đó. Cái tâm mình là như vậy đó. 所以这就是大乘佛教的精神，你帮助别人得往生呢，等到你需要的时候，别人就会帮助你。Okay, any questions? Just three things. Cần làm 3 chuyện thôi. You only have 2-3 things. Okay, very simple. Yes. So, to build up your blessing, you have to practice the three groups anyway. Right. You have to you Right. have to do reset everything. Right. And then when But the way it's listed, though, when the way it's listed, is you have to do everything, and it's discouraging. It bothers me because when I read those things, I said, I'm not qualified for this. Forget it. Rebirth is not for me. I don't qualify. I don't have enough. I hate these things. I can't do these things. It's discouraging. Okay, that's my first reaction when I read about the Pureland Dharma door. I said, I'd rather do chant because at least chant, I know at least I have a chance. But the rebirth is just, I know I can't do these things. Okay. Cái quan trọng khi quý vị đọc mấy cái kinh này á, cái kinh nói là cái nhóm mà phải tạo phước, phải làm tu thập thiện, rồi phải giữ giới này nọ. Lúc mà tôi đọc những cái kinh này, lần đầu tôi đọc mấy kinh này tôi khó chịu với sợ, tại tôi thất vọng với sợ, tôi nản với sợ, tại vì tôi làm không được. Từ lúc đó tôi quyết định là tôi không muốn vãng sanh. When I realized I wasn't qualified, it's not for me, I said, rebirth is not for me. Forget it. You give up. Okay. And the mindset I'm teaching you is that you continually looking for ways to plan, you increase your rebirth blessings. That is all of those three groups together. It even covers more than those three groups together when you think about it.
Thành ra lúc đầu tôi học phương pháp cái pháp môn tịnh độ vãng sanh, tôi không thích là vì vậy, tại tôi nản với sợ, tôi thấy nó làm khó quá đấy. Sau này tôi giảng cái pháp này, cái pháp mình chuyên môn, mình cứ không ngừng mình cứ tạo phước vãng sanh cho mình đó. Thì cái pháp đó nó bao gồm tất cả 3 cái nhóm đó luôn nè, nó còn hơn 3 nhóm đó nữa. 3 cái nhóm nó không thể nào ngoài cái đó được, nó bị ở trong cái là khi nào mình cũng kiếm cách vãng sanh. Okay. 所以法师说，当你看到那3世的时候呢，一般就是对大部分人来说，他们都太难做到了，所以他们就会觉得说，这个往生呢，不是他们可以做得到的事情。那法师的建议就是说，你们只要着重于这个造这个往生的福，其实是那个造的福是包含那做那3世，而且更多的。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? 389, tấm 389. Shariputra, if there is a good man or good woman who hears of Amitabha and holds his name, whether for 1 day, 2 days, 3, 4, 5, 6 days, as long as 7 days with one mind, unconfused. When this person nears the end of life, before him would appear Amitabha, the assembly of holy ones. When the end comes, his mind will be without inversion, and in the Amitabha's land of utmost bliss, he will attain rebirth. Shariputra, because I see this benefit, I speak these words. If living beings hear this teaching, they should make the vow, I wish to be born in that land. 舍利弗，若有善男子、善女人闻说阿弥陀佛，直持名号，若1日、若2日、若3日、若4日、若5日、若6日、若7日，一心不乱，其人临命终时，阿弥陀佛与诸圣众现在其前，世人终时，心不颠倒，即得往生阿弥陀佛极乐国度。舍利弗，我见势利故说此言。若有众生闻是说者，应当发愿生彼国度。Này xá lợi Phất, nếu có hàng thiện nam, thiện nữ nào nghe nói về Phật A Di Đà, rồi chấp trì danh hiệu Ngài, hoặc 1 ngày, 2 ngày, 3 ngày, 4 ngày, 5 ngày, 6 ngày, 7 ngày, nhất tâm bất loạn. Người ấy khi lâm chung thấy Phật A Di Đà cùng các thánh chúng hiện ra trước mặt. Khi chết, người ấy tâm không điên đảo, liền được vãng sanh về thế giới cực lạc của Phật A Di Đà. Này xá lợi Phất, ta thấy những điều lợi ấy nên mới nói như vậy. Nếu có chúng sanh nào nghe ta nói đây nên phải phát nguyện sanh về nước kia. In the prior section, the Buddha exhorted us to make a vow. Now he exhorts us to practice reciting his name, and it's just because if you really want to go, you have to start by walking. 所以说，当你真的很想要去的话，你应该先发愿所以劝你们先发愿。那现在呢，要劝起行，然后起身动步。Sutra says, the good man or good woman, cái người kinh nói thiện nam thiện nữ, these are the people who take refuge, take the 5 precepts and practice the 10 good deeds. 所以经文上说，善男子、善女人就是这些持5戒以及修10善的人。Thiện nam nữ là những người mà quy y thọ ngũ giới và tu thập thiện, những cái 10 cái hành tốt đó. They also known as the people who draw near the Sangha to help them do good things. 而且是这些亲近尘世比丘僧比丘尼的人。Cái cần sự, họ có thiện nam nữ còn được gọi là cần sự, có nghĩa là họ thích thân cận cái tăng già, tăng đoàn để giúp làm chuyện tốt. Okay. In the Pure Name Sutra,
Shariputra follows the Manjushri Bodhisattva to visit Vimalakirti. 所以在《净明经观众生品》里面，这个是舍利佛，跟着文殊师利菩萨去见这个维摩居士，对。And they all got together in the same tiny room where Vimalakirti was lying. He was ill, and the room was filled by thousands upon hundreds of thousands of millions of bodhisattvas and arhats. 而他们聚集在一个这个维摩居士他生病修行的一个小房間里面，那里面有非常非常多的这个菩薩們。Thì tới cái phòng đó là cái tại viếng thăm ngài Duy Ma Cật, là ngài đang bệnh, thành ra của Văn Thù Thư Lợi Bồ Tát mới tới viếng thăm để viếng bệnh, hỏi bệnh ông Duy Ma Cật. Thì trong cái phòng nhỏ xíu như vậy thì có cả 100.000 Bồ Tát A La Hán, cả triệu Bồ Tát, cả 100 triệu Bồ Tát A La Hán tới viếng thăm ngài Duy Ma Cật. Cái phòng như vậy nhỏ như vậy mà chứa biết bao nhiêu người như vậy. Cái cảnh giới nó rất là đặc biệt. Because of the presence of these multitudes, the countless number of arhats and bodhisattvas and pratyeka buddhas. Tại vì có nhiều người, có nhiều Bồ Tát, có nhiều A La Hán, có nhiều Bích Chi Phật như vậy, có những cái thánh nhân như vậy trong phòng. Thành ra mấy cái thiên thần mới tới cúng dường. Because of their presence, naturally, you have gods and goddesses coming over to make offerings to them. 因为他们这些菩萨们的出现呢，所以有很多这个天神们呢，以及天女们就会来供奉他们。So especially the gods and goddesses love to come over and make offerings of flowers and incense. Những cái vị thiên quả trời đó, nó thích cúng dường hoa với hương lắm. Okay. 他们非常喜欢去供奉这个花。So one of the attendant girls that was serving Vimalakirti was scattering flowers in the room as an offering to all these sages. 所以其中一个侍奉这个维摩居士的女士们呢，就在那边在那个房间里面撒那个花。So Shariputra looked at her and said, why did you not change out your female body? 于是舍利佛姑就看到他，就问他说：“你为何不转女生呢？” Thì ngài Xá Lợi Phất á, ngài đệ nhất hàng thanh văn và đệ tử của Đức Phật, mình nhìn cái người nô tỳ đó, mới hỏi tại sao không có đổi cái thân đàn bà đi. Là ông này ông giỏi lắm, ông nhìn cái người nào có khả năng đổi thân được. This you have to recognize that Shariputra has a wisdom. He recognized that she's able to change her body, the female body. 法师说，这就是舍利佛，他有这个智慧，可以知道说这个人可以有办法转女生。Thì quý biết là ngài Xá Lợi Phất là ngài có thần thông mà có để trí huệ lắm. Ta nhìn một cái người nô tỳ mà nói là cái người này không phải là người nô tỳ tầm thường. Ta nó hỏi cô thắc mắc, tại sao cô không chịu đổi cái thân người đàn bà đi? And so the servant said, the maid says, for the last 20 years, I understand that seeking a female body cannot be done. 那于是他这个女仆呢就说：“我从12年来呢了解说求女人相了不可得。” Người nô tỳ mới trả lời lại, trả ngược, nói là bạch thầy, 20 năm rồi con mới khám phá rằng, con mới hiểu rằng là tìm một cái thân người đàn bà không có thể có được. What does it mean? I'm asking the engineer now. Okay, listen to his answer. What does it mean that seeking a female body cannot be obtained?
This is the English translation. What does it mean? Giờ tôi hỏi học trò tôi là cái câu nói là cái nữ thân nó không thể đắc. 法师问二说是什么意思？ Cầu nữ thân không thể đắc nghĩa là sao? You're good at asking questions, no good at answering, huh? It means that I can no longer see a female body or a male body. Không, cái thân nữ không thể đắc. Bất khả đắc có nghĩa là cái cô này không thấy cái sự khác biệt giữa cái thân đàn bà hoặc cái thân đàn ông nữa. She still sees the difference between him and his wife. This woman here, this servant, cannot see the difference between a female body or a male body anymore. Cái người này, nô tỳ nó dễ sợ như vậy, trí huệ nó dễ sợ như vậy. Tới tu tới trình độ làm nô tỳ cho một người trưởng giả thôi, mà có cái trí huệ đến độ mà không thấy sự khác biệt giữa người đàn ông với người đàn bà. 所以意思就是说，他已经不会分别，对这个女生及男人生已经没有分别了。Young man, you know what it means? She cannot see any difference between you and your dad. That's her wisdom. See, right now we discriminate. We see it. You are you, I am. It's discrimination. It's called discrimination. Okay? In particular, very heavy discrimination is male and female, right? You are at that age already. Of course, you start noticing girls. Right? Don't you? Oh, yeah, I do. So, our mind is a mind of discrimination. That's the nature, that's how we function. Cái tâm mình là tâm phân biệt. Mình chưa muốn phân biệt. Mình phân biệt cái nam với nữ, giàu với nghèo, giỏi với vợ. Hỏi cái cô Jasmine sau đó. Cô giỏi, ông dở. Jasmine, she would tell you. She says, I'm great. And you are not great. Right, Jasmine? Cứ nghĩ mình giỏi, người ta dở. Tâm còn phân biệt. Mấy người đó chưa phải là người giỏi. You see, if you still see Randy as you are competent, and your son is not competent, you're not a competent. Okay? This servant here has no more discrimination. Cái người nô tỳ này không còn cái tâm phân biệt nữa. Thành cô trả lời cô nói đây, có gì đâu mà đổi. What's there to be changed to? It's like a magician making a illusory woman, and someone asks her, why don't we change from your female body? Now, is that a good question? Shariputra says, of course not. If it's an illusion, it's not real. So therefore, it's nothing to be changed. And so they may then help Shariputra understand, to make sure that Shariputra understands, because Shariputra asks a stupid question. He says, all Dharma is like that. There's no fixed marks. Then why do you keep on asking me about change? cái kinh này nó ngắn lắm, tại vì người nô tỳ mới giảng cho biết là đâu có gì đâu mà đổi đâu có nam đâu có nữ đâu. Thì giống như một cái người mà một người ảo thuật gia vậy, ta tạo một cái ảo thuật, ta sao phải đổi cái ảo thuật làm cái gì? Cái chuyện giả đâu cần đổi đâu. Ta sẽ phải đổi cái thân đàn bà làm gì? Thành ông nghĩ chứ coi cái câu hỏi nó có lý là không có lý. Thì Xá Lợi Phật mới nói là đương nhiên là không có lý rồi. Nếu như một cái ảo tưởng thôi thì có gì đâu mà đổi đâu. Thì cái người nô tỳ mới nhắc lại, để tại vì có vẻ hơi thất vọng với ngài Xá Lợi Phật, người có trí huệ lắm đó, mà hơi thất vọng một tí. Nói là ông biết không, tất cả những cái pháp là đều như vậy, không có cái thật tướng, không có cái tướng nhất định. Vậy ông tại sao ông có hỏi tôi đổi người đàn bà làm cái gì? Nghĩa là sửa lưng ngài Xá Lợi Phất ngay lập tức. Go ahead. 所以说，
他就是法师就说他已经是没有分别心了，所以他就说他就觉得，所以他没有觉得他需要改变他的身体，就如同说好像一个魔术师他变化成一个幻觉的女人，然后你问他这样子问这个女人要不要改变她的身体是没有意義的。 Okay, any question? Ai thắc mắc gì không? Yes. The 49 day master? Oh, I didn't cover that. I thought I covered that. Now, you always said help. Oh, yeah. Oh, well. Maybe next time. You're supposed to do like this for me. How do you? That's the question. Is how do I create blessings? You one of the things that you maximize your blessings creation. Okay, if you smart. Quý vị đừng có quên hồi nãy hỏi là hỏi làm sao mình tạo phước để mình vãng sanh, làm sao mình tạo phước càng ngày càng tạo nhiều phước để vãng sanh. Okay. Thì mình kiếm đủ cách để mình tạo phước vãng sanh. You constantly find ways to opportunities to create rebirth blessings. That's what you do. Okay? But that's not enough. Nó vẫn chưa đủ như thế. Okay? You are better off because if you know that there's a self-help and others help, you know you cannot help yourself, and you depend on others to help to obtain rebirth. Then you should start asking others to help you obtain rebirth. Don't wait until you die to ask others to help you obtain rebirth. Cái cách suy nghĩ nó giản gì mà quý vị không ai hiểu cái chuyện này hết. Mình hiểu rằng á, mình biết rằng á là mình muốn vãng sanh. Mình biết rằng á mình không đủ sức mà tạo phước vãng sanh, thành phải lo tạo phước càng nhiều càng tốt, đúng không? Càng sớm càng tốt. Nhưng điều mình tạo nữa mình là sức của mình thôi. Tại vì ngay cái mình á, nếu mình tạo đủ rồi mình đã thấy chán chưa cuộc đời này rồi, mình đâu muốn ở đây nữa. Mình thấy chưa chán chừng như thường là mình vẫn rõ ràng mình chưa đủ. See, remember, when you create blessings for yourself, you are still not fed up with this life of yours yet. You still like he says, I'm so great. I got it made. I start financial stability, a loving wife, rotten kids, just like everyone else. Okay, so and my life is so wonderful. That's a proof right there. And you continue on that path, you don't have enough blessings yet still. Quý vị thấy không? Mình đang tạo phước mà mình vẫn thấy mình thấy mình ngon lành như thường, mình thấy cuộc đời mình có ý nghĩa dễ sợ. Rõ ràng cái phước mình vẫn chưa đủ như thường, con đường nó vẫn chưa đủ như thường khi mà. And therefore, what do? You have to switch over and ask others to help create blessings for you. Thành ra quý vị thấy rõ ràng mình tạo phước mình chưa đủ đó. Tại rõ ràng con đường mình đi mình thấy mình ngon lành như thường đó. Thì mình phải kiếm cách mình nhờ người khác tạo phước cho mình để mình đi. Đừng có đợi lúc mình chết mà nhờ người ta, đó là hơi trễ. Okay. And the rebirth blessings, the rebirth Dharma has to have a mechanism to help you create blessings right now. It should not wait. Thành cái chủ trương chúng tôi là cái phước vãng sanh phải tạo ngay bây giờ này, đừng có đợi khi mà chết mới tạo, nó trễ quá, tạo không kịp đâu. Bây giờ bắt đầu tạo, bây giờ còn có thể hy vọng được. Đợi nó chết mà vào chùa xong rồi thầy giúp cho con vãng sanh, lúc đó thì một bạn người là may lắm được một người thoát. 所以说，他的问题就是说，刚刚讲了那些之外，要怎么样种福呢？那法师就说，除了那些之外呢，你可以开始请，因为你知道说你需要人家的帮助而才可以往生，所以你可以开始